Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh ú nước tro nhân đậu xanh nha. Dẻo mềm thơm phức luôn, lên màu cực kỳ đẹp. Với nhân đậu xanh thì béo bùi. Mình để tủ lạnh vài ngày ăn vẫn ngon luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện bánh ú tro và bánh tét tro ngon này nha. Ở đây là mình có 1 kg nếp. Nếp thì các bạn dùng loại nào cũng được. Mình dùng đây là nếp sáp á. Phần nếp này là khi mà các bạn chuẩn bị làm đó thì mình đi vo rửa vài nước cho nó sạch bụi, để cho hạt nếp nó ngấm được chút xíu nước, nó dễ nở hơn. Tiếp theo mình dùng là 200g nước tro tàu nha. Nước tro tàu các bạn bấm vào góc trái video mình để sản phẩm bấm xem, chọn mua ủng hộ mình ha. Cho hết vô luôn. Rồi trộn thật đều lên để cho nước tro tàu nó ngấm với nếp. Hạt nếp này là hồi nãy mình đã vo với nước rồi, nó cũng bám sơ cái phần nước rồi đó. Thì bây giờ cho nước tro vô nó sẽ dễ bám hơn, nó thấm nhanh hơn. Trộn thật là đều, sau đó thì mình sẽ cho nước vô. Cứ thêm nước cho nó hơi ngập cái mặt nếp để cho nếp nó dễ nở. Rồi bây giờ thì các bạn để yên mình ngâm từ 1 đêm cho đến 2 đêm. Tiếp theo là mình có 200g đậu xanh khô ngâm mềm, rồi cái cho 700ml nước nấu chín. Khi đậu xanh đã nấu chín rồi mình thấy nó cũng hơi ẩm ẩm vậy nè. Bây giờ mình đi sơ. Để sơ đậu thì mình có đây 200g đường thốt nốt nha, hoặc là có thể ngọt hơn các bạn cũng tùy chọn Thêm muối nữa cho nhân đậm đà và nước cốt dừa nhất. Đường này thì các bạn đập ra cho nó nát nát ra để nó nhanh tan. Đường thốt nốt thì làm với nhân đậu xanh thì nó ngọt và nó thơm, có cái màu cũng đẹp mắt nữa. Cho hết đường vào chảo rồi mình sẽ thêm muối vô luôn. Nước cốt dừa nhất nè, mình cũng cho vô luôn. Nước cốt phải sệt sệt. Nấu cho đường này nó tan ra nha. Nấu chút xíu thì bắt đầu nó sôi, nó tan đường ra hết rồi nè. Các bạn sẽ cho tiếp phần đậu xanh đã nấu chín vô. Đậu xanh nấu vậy là nó vừa nè, các bạn đừng có nấu ướt quá, mình sên nó cũng lâu chín nha, nó lâu khô lại đó. Sên từ từ với lửa vừa thôi, sên chút xíu bắt đầu nó sệt lại, nó rút hết nước đường. Nhưng mà khi sên xong các bạn thấy nó hơi ẩm ẩm vậy là được nè, mình tắt bếp. Không cần phải sên kỹ quá đâu, tại vì nguội nó còn khô hơn nữa đó. Nó nguội bớt thì mình đi vo viên luôn. Còn nếu mà còn hơi nóng quá thì các bạn cứ chờ nguội đi. Mỗi viên nhỏ nhỏ thôi nha, tại vì mình làm bánh ú nhỏ rồi cái mình làm thêm bánh tét nữa. Quay trở lại phần nếp. Nếp này là mình có thời gian thì mình ngâm luôn 2 đêm. Còn nếu không có thời gian thì các bạn cứ ngâm 1 đêm cũng được, đúng 24 tiếng cũng được luôn. Có thể từ 24 cho đến 48 tiếng đồng hồ. Thì ngâm lâu hạt nếp nó sẽ mềm dịu hơn, nó ngon hơn. Rồi sẽ cho vào trong nước, các bạn xả thật là sạch, cho nó đừng có bị hăng nồng cái mùi nước tro tàu. Xả cái nước này là xả đến khi nào mà mình thấy hạt nếp nó trong lại luôn nó không còn cái màu đục đục của nước tro nữa đó. Và nó vậy nó không có bị hôi. Mình xả khoảng 5-7 nước vậy đó. Lúc này mình thấy hạt nếp nó trong rồi ha, cái nước nó cũng trong veo luôn rồi, nó không còn đục nữa. Nước cuối cùng vậy nữa là được rồi. Rồi bây giờ sẽ đổ nó qua một bên, cho cái phần nếp này nó ráo hết cái phần nước. Quay trở lại, nếp nó cũng ráo nước hết rồi nè. Các bạn sẽ thêm vào trong đây 1 muỗng cà phê vung muối để trộn cho phần nếp nó hơi mặn mặn nó mới ngon. Xóc đều lên, không cần phải trộn nha, trộn là nó bị nát đó. Mình cứ xóc xong rồi để yên cho nó ráo nước. Nhưng mình cũng đã làm xong rồi nè. Mình làm bánh ú nhiêu đây. Lá chuối để làm bánh ú thì các bạn xé 2 lá, 1 lá lớn ở bên ngoài gần 1 gang tay, không tới gang tay đâu, gần thôi, và 1 lá ở bên trong nhỏ nhỏ để mình lót Rồi bây giờ gói nha, túm đều nó lại cho nó ra cái hình tam giác vậy nè. Đó, các bạn túm giống y hệt vậy đi, xếp lại thấy nó có cái hình tam giác là ra cái bánh ú nó đều, nó đẹp mắt. Nếu mà xem không kịp các bạn bấm dừng rồi mình làm từ từ ha. Một cái bánh thì mình sẽ múc 2 muỗng canh nếp, 1 muỗng ở bên dưới cho nhân vô, tiếp tục 1 muỗng ở bên trên. Rồi túm đều 3 góc nè. Bánh ú là phải túm 3 góc
cho nó đều cái cạnh thì ra cái bánh nó mới đều đẹp. Đè cho nó sát vô nha, túm cái lá còn dư vô đây luôn, úp nó lại. Buộc dây mình dùng dây ni lông, các bạn dùng dây chỉ cũng được. Siết chéo 2 đường trên cái bánh thôi, hơi siết tay nhẹ chứ đừng có siết mạnh quá, tại vì hạt nếp của mình nó còn nở ra nữa đó. Siết nhẹ như vậy thôi, rồi buộc kéo nó lại. 2 đường là cái bánh ú này nó vừa rồi. Còn kỹ hơn thì các bạn buộc 3 đường. Vậy là xong. Buộc thắt gút lại cho nó sát nha, đừng có cho cọng dây lỏng. Gói thêm một cái nữa cho các bạn xem kỹ hơn. Cũng 2 miếng lá. Một muỗng ở bên dưới vậy nè, bột nhân cho vô giữa, muỗng ở trên. Túm đều 3 góc. Bánh ú thì gói nó hơi khó hơn so với bánh ít và bánh tét, nhưng mà ra cái bánh nó đều đẹp. Nếu mà biết gói rồi thì các bạn thấy cái bánh nó dễ gói lắm. Mình gói 1-2 cái đầu thì nó hơi lọng cộng khó, nhưng các bạn nhìn mình gói từ cái thứ 3 là bắt đầu cái bánh nó đẹp rồi. Làm thường xuyên thì đương nhiên nó sẽ đẹp hơn là lâu lâu mình làm một lần. Cho nên là các bạn làm kỹ kỹ, chậm chậm, từ từ thì cái bánh nó đều. Buộc dây hơi siết chút xíu, đừng có cho nó lỏng nha, lỏng nó bị nông nước. Mà đừng có siết mạnh quá là nếp nó nở không được á, nó bị nín ở bên trong. Buộc dây cuối cùng, rút nó lại. Rồi tiếp theo thì mình có bánh tét nè, mình có làm 2 đòn bánh tét. 2 miếng lá này là mỗi miếng là 1,5 g tay, 2 miếng. Xếp chéo lên nhau và 1 miếng ở bên trong đối ngược ha. Cái bề đậm mình cho lên trên nè, để cho nó tiếp xúc với nếp. Cũng múc hạt nếp các bạn dàn mỏng ra. Cục nhân thì mình do cho nó dài dài. Rồi túm lại. Túm một lần thôi, các bạn túm xong là mình gấp cái mép liền, chứ đừng có nhúc nhích nó là nếp nó bị chạy xuống xung quanh, không có đều nhân nha. Cái phần ở trên đầu này nếu mà nó có dư vậy á, cái lá nó dài quá nó dư thì mình cắt bớt bỏ đi, để mình túm cái gốc lại cho nó đều. Chứ nó dư lá là chút cái gốc nó bị nhiều lá quá đó. Túm 4 gốc, 2 cái miếng lá, bịch đầu cái đòn bánh, cố định bằng cọng thun trước đi, gần chút nữa mình buộc dây. Cái đầu bên này cũng làm tương tự luôn, mình túm cho 4 cái gốc nó đều thì ra cái đòn bánh tét nó mới đẹp nha. Và nhớ bịch đầu lá, không thôi là nó bị nông nước khi mà mình nấu bánh. Rồi cố định cọng thun. Cọng dây các bạn cắt cho nó hơi dài một chút để mình chéo cái đầu bánh, xong rồi cái mình quấn xung quanh luôn. Để thôi giữa chừng nó sẽ bị thiếu dây á, cứ làm dư dư đi. Cố định nè, chốt cái mối ở bên trên, cho nó siết cái tay vô để cái đòn bánh nó dẻ, không có bị lỏng. Rồi bây giờ cái cọng dây này thì mình sẽ quấn xung quanh cái đòn bánh luôn. Bánh này cũng nhỏ nên là các bạn quấn 4 nuột dây là được rồi. Siết mỗi một nuột dây mình nhớ siết cái tay vô một chút xíu ha, đừng có bị nông nước. Rồi cái cọng dây cuối cùng mình sẽ chốt cái mối nó lại, buộc cho nó siết vô. Vậy là xong rồi đó. Đây mình làm những cái bánh ú nè, 5 cái thì mình buộc vô một sâu, cùng với 2 đòn bánh tét. 2 đòn bánh tét cũng vừa vừa nha, bánh ú mình làm cũng hơi lớn đó, không có nhỏ quá đâu. Rồi bắt nước cho nó sôi tim lên thì mình thả bánh vô để luộc. Nước hơi nhiều nhiều một chút đi, trừ hao khi mà mình luộc nó còn cạn nước nữa đó. Các bạn đè nó xuống ha, đừng có cho nó nổi bánh lên trên. Nước đang sôi nè, phải nhớ là nước phải sôi nóng thì mình hãy thả bánh vô, nếp nó không có bị nín. Đậy nắp lại. Rồi bây giờ các bạn sẽ nấu. Mình nấu bếp ga thì nấu lửa vừa thôi, nấu trong vòng 1 tiếng đồng hồ. Đúng 1 tiếng đồng hồ là mình tắt bếp. Rồi cái mình giữ ấm thêm 2-3 tiếng nữa ha, tại vì cái nồi còn đang ấm nè. Mình giữ đến khi nào mà cái nồi nó nguội bớt á, vài tiếng đồng hồ vậy đó, mình hãy lấy bánh ra. Bánh lúc này là nó chín ngon lắm rồi. Giữ ấm thì cái hơi ấm ở trong nồi nó vừa tiết kiệm ga mà nó vừa giúp hạt nếp nở thêm. Vớt lên luôn. 5 sâu bánh
cùng với 2 đòn bánh tét. Có bánh ú, có bánh tét, thích ăn cái nào thì các bạn gói cái đó ha. Bánh ú thì ăn nó tiện hơn bánh tét. Vớt lên thì các bạn xả lại với nước cho nó sạch nha. Tại vì cái phần lá bên ngoài này nó bị dính nước đục dơ khi mà mình luộc bánh đó, nên là phải xả cho sạch thì để mới được lâu, nó không có bị hôi lá. Chứ để hôi lá là cái bánh nó sẽ bị hôi. Các bạn đừng có sợ nó nông nước, mình buộc dây mình gói kỹ là bánh không hề bị nông nước đâu. Cứ xả thật là sạch đi. Sau đó thì mình để cho nó ráo. Bánh ú, bánh tét giữ ấm thêm vài tiếng chờ nó nguội bớt là mình ăn được rồi ha. Gói xong chờ một buổi là ăn ngon rồi, không cần phải để qua một đêm đâu. Còn nếu không có thời gian nhiều thì các bạn làm buổi tối, sáng lại mình để cho thiệt là ráo nước thì mình ăn hạt nếp nó càng dẻ ngon. Và bánh này để ở bên ngoài thì được 3 ngày, còn để ngăn mát tủ lạnh thì các bạn ăn được 5 ngày nha. Nó dẻo mềm ngon lắm, nó không có bị sượng nếp đâu. Cái nào cái nấy ú nu ú nần nhìn thấy cưng quá chừng ha. Bánh ú, nước tro, một món bánh không thể thiếu cho dịp Tết mùng 5 tháng 5. Làm nhanh lẹ mà lại tiết kiệm nữa. Làm ở nhà mình thấy cũng ngon, đơn giản, khỏi cần phải đi mua nè. Và làm cái kiểu này các bạn cũng có thể áp dụng để làm bán luôn ha. Hạt nếp trong veo luôn nè, lên màu cực kỳ đẹp. Bên trong thì nhân nó ló vàng vàng ra. Nếp không hề bị nát, cũng không có bị quá nhão nữa. Bánh vậy là nó vừa ăn nè. Hạt nếp khô ráo nhưng mà ẩm ướt dẻo mềm là bánh nước tro mới thành công, chứ nó không nát không khô. Đây 3 cái bánh ú nước tro. Mình gói buổi sáng, bây giờ là buổi tối rồi nè. Ngon quá chừng luôn. Bánh nguội hẳn luôn nó mới dẻo ngon, chứ mới vớt ra còn nóng là các bạn ăn không được ngon lắm đâu, nó sẽ hơi mềm. 3 cái bánh ú mình cắt ra sẵn. Bây giờ quay qua bên đây cắt luôn cái đòn bánh tét cho các bạn xem. Cái đòn này nó hơi nhỏ một chút. Đây bên trong nè, nếp nở đều ngon, màu sắc thì hấp dẫn luôn Mở cái bánh ra là thơm cái mùi nước tro. Đúng là cái bánh nước tro nó có một cái mùi nước tro riêng biệt nó thơm ngon lắm, nó ngon hơn cả bánh tét nhân thịt. Đây bên trong này các bạn, mình làm phần nhân nhiều nếp nó mỏng mỏng thôi ăn nó mới ngon, chứ đừng có làm nếp nhiều quá ngán lắm. Hấp dẫn quá ha. Các bạn hãy làm thử theo cái cách này đi. Ngâm nếp 1 đêm hay 2 đêm gì cũng được luôn. Có thời gian thì mình ngâm 2 đêm thì hạt nếp nó thấm màu đẹp hơn. Còn các bạn ngâm 1 đêm nó cũng vẫn đẹp, cái màu nó sẽ lên 9-10 so với 2 đêm nha. Nhưng đậu xanh là thấy ngon rồi. Làm với đường thốt nốt kết hợp thêm nước cốt dừa nữa, nó béo và phần nhân nó cũng bóng bóng. Cái nào cũng ngon hết Thích tiện lợi thì mình ăn bánh ú này. Vừa ăn lắm các bạn, nhưng ngọt béo thơm. Nếp thì mặn mặn nhẹ nhẹ, kết hợp với hương thơm tự nhiên từ nước tro nữa. Cái mùi lá phảng phất. Ngon mà nhanh gọn lẹ đơn giản. Ăn hoài không có ngán. So với bánh tét hay là bánh ú nhân mặn thì cái món bánh này nó sẽ ngon hơn. Ăn không ngán mà nó thơm. Còn các bạn không có thích làm nhân đậu xanh thì làm cái bánh nước tro này không. Mình gói không rồi cái mình chấm với đường mật mía ăn cũng ngon lắm Kiểu nào cũng được luôn, hoặc là mật ong cũng ngon nữa. Thắng nước đường thốt nốt chấm cũng hấp dẫn luôn. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ mình. Và bấm vào góc trái video xem sản phẩm mua ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.